Phật trả lời câu hỏi, Thượng Đế có tồn tại không? Thực sự, câu hỏi, Thượng Đế có tồn tại không? Là một trong những câu hỏi lâu đời và sâu sắc nhất trong tâm trí con người. Xuyên suốt lịch sử, từ các triết gia Hy Lạp cổ đại đến những nhà tư tưởng của nền văn minh Sumer cổ đại, con người không ngừng suy tư và tìm kiếm câu trả lời cho bí ẩn này. Nhưng liệu câu hỏi về Thượng Đế hay một đấng tối cao chỉ là sản phẩm của tư duy con người? Chúng ta không chỉ hỏi về sự tồn tại của Ngài mà còn về bản chất và nguồn gốc của niềm tin. Ngay cả trong các tác phẩm Upanishads của Ấn Độ, nơi kiến thức tâm linh và vũ trụ được khám phá sâu rộng, câu hỏi về Thượng Đế không phải lúc nào cũng được đề cập rõ ràng. Điều này dẫn chúng ta đến suy ngẫm liệu khái niệm về Thượng Đế có phải là một phát minh sau này. Điều gì cấu thành nên thực thể mà chúng ta gọi là Thượng Đế? Một lực lượng toàn năng, toàn tri vĩnh cửu, từ bi, công bằng và hoàn toàn tốt lành. Đức Phật trả lời. Một ngày nọ, có người hỏi Đức Phật, Thượng Đế có tồn tại không? Đức Phật nhìn người đó và nói, có. Người đó không thể tin vào tai mình vì người ta thường nói rằng Đức Phật không tin vào Thượng Đế. Tại sao Ngài lại trả lời như vậy? Lúc đó, Ananda, một trong những đệ tử thân cận nhất của Đức Phật, cũng có mặt. Ananda cũng rất bất ngờ. Đức Phật chưa bao giờ khẳng định như vậy, không điều kiện, không hạn chế. Suốt cuộc đời mình, Ngài luôn chỉ trích mạnh mẽ bất kỳ khái niệm nào về Thượng Đế. Giữa Đức Phật và Ananda có một thỏa thuận. Ananda là anh họ của Đức Phật. Trước khi trở thành đệ tử của Đức Phật, Ananda đã đưa ra một điều kiện. Thầy phải hứa với con vài điều. Hiện tại, con là anh họ của thầy. Nhưng khi con trở thành đệ tử của thầy, con sẽ phải nghe lời thầy. Nhưng bây giờ, con có thể đưa ra yêu cầu và thầy phải chấp thuận. Đức Phật nói, ta biết con rõ, con sẽ không yêu cầu điều gì mà ta không thể làm. Hãy nói đi. Ananda nói, chỉ là vài yêu cầu nhỏ thôi. Một điều là mỗi đêm, trước khi đi ngủ, nếu con hỏi thầy điều gì, thầy phải trả lời. Thầy không thể nói, hôm nay ta quá mệt mỏi vì đã tiếp xúc và nói chuyện với nhiều người. Thầy sẽ phải trả lời con. Ban ngày con sẽ không hỏi và con sẽ không làm phiền thầy. Nhưng vì con chưa giác ngộ, thỉnh thoảng con sẽ có vài câu hỏi. Đức Phật trả lời, ta chấp nhận. Ananda tiếp tục, thầy sẽ không gửi con đi xa. Con sẽ luôn ở bên cạnh thầy, chăm sóc thầy cho đến khi thầy qua đời. Thầy sẽ không ra lệnh cho con, hãy đi truyền bá giáo lý của ta, như thầy đã gửi người khác. Thầy sẽ không gửi con đi đâu cả. Đức Phật nói, được thôi, điều đó không thành vấn đề. Ananda thêm vào, nếu con dẫn ai đó đến gặp thầy, thì dù là lúc nửa đêm, thầy cũng phải gặp người đó. Đây là vài đặc ân đặc biệt mà thầy phải đồng ý với con. Đức Phật nói, ta đồng ý tất cả, vì ta biết con rõ, con sẽ không lợi dụng những điều này. Vì vậy, khi Ananda bị sốc khi nghe Đức Phật nói rằng có Thượng Đế, nhưng ông không thể hỏi giữa đám đông. Chiều hôm đó, có một người khác đến và hỏi Đức Phật cùng câu hỏi, Thượng Đế có tồn tại không? Ngài trả lời, không, không có Thượng Đế. Tình huống trở nên phức tạp. Ananda hoàn toàn bối rối nhưng vẫn chịu đựng. Tối hôm đó, một người khác đến gặp Đức Phật. Thầy có thể nói về Thượng Đế không? Đức Phật nhìn người đó, nhắm mắt lại và hoàn toàn im lặng. Người kia cũng nhắm mắt. Cả hai cùng im lặng trong nửa giờ. Trước khi rời đi, người đó cúi xuống hôn chân Đức Phật và nói, cảm ơn vì bài học của thầy. Những sự kiện này làm Ananda choáng ngợp. Thời gian dường như ngừng trôi trong khi Ananda cảm thấy lửa đốt trong lòng. Khi mọi người đã rời đi, Ananda vội vàng đến gặp Đức Phật và nói, con không thể hiểu. Ba người đó không nghe cả ba câu trả lời. Họ chỉ biết một câu, nhưng chúng con đã nghe tất cả. Thầy cũng phải nghĩ đến chúng con. Chúng con sẽ phát điên mất. Nếu điều này tiếp tục, con không biết làm sao chúng con sẽ chịu đựng được. Đức Phật trả lời, con phải nhớ một điều. Đầu tiên, những câu hỏi đó không phải của con nên ta không trả lời cho con. Tại sao con lại bối rối? Đó không phải là mối quan tâm của con. Đó là giữa ta và những người đó. Ananda nói, con hiểu rồi. Đó không phải là câu hỏi của con và thầy không trả lời cho con. Nhưng con có tai và con có thể nghe. Con đã nghe câu hỏi và con cũng đã nghe câu trả lời. Ba câu trả lời hoàn toàn mâu thuẫn với nhau. Đầu tiên thầy nói có, rồi không. Cuối cùng thầy im lặng. Thầy không nói lời nào, nhưng người đó vẫn hôn chân thầy và nói cảm ơn vì bài học của thầy. Và chúng con đã chứng kiến tất cả.
thầy không nói gì với người đó? Đức Phật nói, con thấy cuộc sống một cách cứng nhắc, đó là vấn đề của con. Mọi thứ đều tương đối. Với người đầu tiên, câu trả lời phải là có, vì nó phù hợp với anh ta, với câu hỏi của anh ta, bản chất của anh ta, cuộc đời của anh ta. Ta đã trả lời có vì anh ta là người vô thần. Anh ta không tin vào Thượng Đế, và ta không muốn ủng hộ sự vô minh của anh ta. Anh ta luôn nói rằng không có Thượng Đế. Ngay cả khi có một phần nhỏ chưa được khám phá, có lẽ Thượng Đế tồn tại ở đó. Con chỉ có thể khẳng định tuyệt đối rằng không có Thượng Đế sau khi đã khám phá hết mọi sự tồn tại. Cho đến lúc đó, đó chỉ là niềm tin mù quáng rằng không có Thượng Đế. Anh ta không có kinh nghiệm thực tế về Thượng Đế. Vì vậy, ta phải phá vỡ anh ta. Ta phải đánh thức anh ta. Ta phải tấn công anh ta mạnh mẽ. Ta đã trả lời có vì nó liên quan đến anh ta, đến con người của anh ta. Anh ta không hỏi chỉ để hỏi. Câu hỏi tương tự từ một người khác có thể cần một câu trả lời khác. Do đó, ta trả lời không với người thứ hai. Cùng một câu hỏi, cùng một lời, nhưng đứng sau câu hỏi là một người khác, để. Vì vậy, mối quan hệ giữa lời nói và ý nghĩa của nó đã thay đổi. Người thứ hai cũng vô minh như người đầu tiên, nhưng ở thái cực đối lập. Anh ta tin vào Thượng Đế và muốn ta ủng hộ niềm tin của anh ta. Ta không ủng hộ niềm tin của bất kỳ ai, vì niềm tin là một rào cản. Không quan trọng niềm tin đó là đúng hay sai. Không có niềm tin nào là đúng, không có niềm tin nào là sai. Tất cả niềm tin đều là sự vô minh. Ta phải nói không với anh ta. Hãy đặt câu hỏi đúng. Người thứ ba không có niềm tin. Anh ta không hỏi, Thượng Đế có tồn tại không? Anh ta đến với một tâm trí rộng mở, không thiên kiến, không ý thức hệ, không định kiến. Anh ta khỏe mạnh và thông minh. Anh ta hỏi, thầy có thể nói gì về Thượng Đế? Anh ta không đến để tìm sự ủng hộ cho niềm tin của mình. Anh ta không đến để tìm kiếm niềm tin. Anh ta hỏi không phải với định kiến, mà là về kinh nghiệm của ta. Thầy có thể nói gì về Thượng Đế? Ta biết anh ta không có niềm tin, dù tin hay không tin, anh ta vô tội. Với một người như vậy, câu hỏi không còn quan trọng nữa. Ta không thể nói có, cũng không thể nói không, chỉ có sự im lặng là phù hợp. Và đúng như ta dự đoán, khi thấy ta nhắm mắt, anh ta cũng nhắm mắt. Anh ta hiểu câu trả lời của ta. Hãy im lặng và nhìn vào bên trong. Anh ta đã thiền cùng ta trong nửa giờ. Và câu trả lời của anh ta là Thượng Đế không phải là một lý thuyết để theo đuổi hay chống đối. Đó là lý do tại sao anh ta cảm ơn ta. Và con tự hỏi, tại sao anh ta lại cảm ơn ta? Anh ta đã nhận được câu trả lời rằng sự im lặng là thiêng liêng, rằng sự im lặng là thánh thiện. Vượt qua sự im lặng, không có gì thiêng liêng hơn. Anh ta rời đi trong niềm vui, mãn nguyện. Anh ta đã tìm thấy câu trả lời của mình. Vai trò của ta là cho phép anh ta hiện diện trong sự tĩnh lặng của ta. Điều gì nếu Thượng Đế tạo ra con? Nếu chúng ta cho rằng Thượng Đế đã tạo ra chúng ta, điều đó ngụ ý rằng chúng ta là sự phản chiếu của Ngài. Chúng ta cũng phải là những sinh vật toàn tri, hào phóng, yêu thương và vĩnh cửu. Nhưng liệu chúng ta có thực sự thể hiện những phẩm chất cao quý này không? Hay chúng ta chỉ đang tự cho mình là như vậy? Nếu Thượng Đế là người tạo ra con, Ngài hẳn phải là một thực thể phi thường vì Ngài đã chọn để con sống một cuộc đời đầy thử thách. Khi chúng ta nhìn vào cuộc sống của chính mình, chúng ta thấy gì? Đó có phải là sự hoàn hảo, niềm vui tràn ngập và hạnh phúc vô tận? Hay chúng ta thấy một thực tế tầm thường nơi hạnh phúc và nỗi buồn hòa lẫn và những thử thách không ngừng? Có lẽ chúng ta đã tự tạo ra ý tưởng về Thượng Đế để phản chiếu những mong muốn, nỗi sợ hãi và nhu cầu an toàn của chính mình. Trong lịch sử Ấn Độ, hàng trăm nghìn vị thần được tôn thờ, mỗi vị thần địa phương có tín đồ riêng của mình. Điều này khiến chúng ta phải suy ngẫm, liệu tất cả những vị thần này có phải chỉ là sản phẩm của tâm trí con người, được tạo ra và sau đó được tôn sùng theo hình ảnh mà chúng ta đã tự tạo ra hay không? Câu chuyện không xê dịch trong khi ngủ. Khi ngủ, Đức Phật duy trì một tư thế duy nhất suốt đêm. Ngài không lật người. Tư thế ngủ này đã trở nên nổi tiếng. Nhiều tượng Phật nằm ở Sri Lanka, Trung Quốc, Nhật Bản, Việt Nam và Ấn Độ đã được tạc theo tư thế này. Ở Ajanta, Ấn Độ có một bức tượng Phật nằm. Tư thế ngủ này được Ananda mô tả. Một ngày nọ, Ananda hỏi, tôi luôn thắc mắc, Ngài nằm ở tư thế đó suốt đêm, Ngài có ngủ không? Thông thường người ta lật người khi ngủ, nhưng khi Ngài ngủ, hoặc có vẻ như ngủ, Ngài dường như hoàn toàn tỉnh táo, dường như Ngài nhận thức được mọi chuyển động của cơ thể, Ngài không lật người một cách vô thức.
Đức Phật trả lời, thật vậy, khi tâm trí ngừng sự xao động, không có giấc mơ, chỉ có thân thể ngủ. Ý thức luôn tỉnh táo. Cảm ơn bạn đã xem.